các bạn. Ngày hôm nay thì tôi sẽ cùng với đội ngũ thi công của công ty cổ phần vật liệu xây dựng công nghệ cao AnPro sẽ hướng dẫn các bạn từng bước thi công sản phẩm tấm ốp nội thất AnPro. AnPro là thương hiệu đi tiên phong trong lĩnh vực nhựa kiến trúc công nghệ cao tại Việt Nam, một sản phẩm thuộc tập đoàn An Phat Holdings. Ngoài ra, về mặt bằng thì chúng ta cần lưu ý những điều kiện thuận lợi dành cho việc thi công như sau.
Như vậy là cùng với đội ngũ thi công thì chúng tôi đã hướng dẫn đầy đủ các bước hoàn thiện tấm ốp nội thất AnPro trên bề mặt tường phẳng đã chát. Do khối lượng nhẹ, lắp đặt nhanh cùng với hèm khóa âm dương nên tấm ốp nội thất AnPro tiết kiệm được thời gian thi công. Chúng ta có thể hoàn thành được 60 m² trên một ngày mà không cần hoàn thiện sau khi ốp như là vật liệu gạch men hay là gỗ. Nhờ đó mà chúng ta có thể tiết kiệm được nhân lực và công thợ cho công trình.